trong ngành nhôm kính nhá. Đây là tôi xin được giới thiệu, đây là dòng sản phẩm Contact Plus mới nhất ở thị trường hiện nay. Đấy, nó gồm có chuyển góc tự động, nhá. Góc tự động bằng hai đầu. Mình có thể cho tốc độ chuyển góc nó nhanh và chậm tùy theo ý muốn sở thích của mình. Đây là hệ thống chuyển góc tự động. Thứ hai, ưu việt hơn nó là Ray 40 trục liền thân máy để tạo cái độ chắc chắn cho thân máy, và khi di chuyển vận chuyển máy thì nó sẽ không bị xê dịch và bị rung để sai góc độ khi trong thời gian lâu. Thứ hai đó là mình có thể là mình kẹp thì mình có thể đưa lên hạ xuống này. Đấy. Và có thể mình cắt từng đầu độc lập được. Ví dụ mình muốn cắt đầu 1 mình có thể chọn đầu 1 để mình cắt này. Đây là để cắt đầu 1 cho trong nó chậm hơn. Hệ thống lượn và trục rất nhẹ nhàng và êm ái. Đó là mình cắt đầu hai. Đây là mình cắt động lực rất nhẹ nhàng theo cho ra tiếp theo thì mình có thể mình cắt hai đầu một lần này. Tôi có thêm bóng đèn để hỗ trợ khi mà mình làm việc trong cái khoảng không gian nó tối chật hẹp, thì có thể làm một đèn để cho nó cướp. Đấy, di chuyển rất đơn giản nhẹ nhàng. Đấy, mình có thể rút cong thu gọn nhẹ nhàng từ dưới lên hay là từ trên xuống được. Đấy, rất có ích và tiện lợi cho những anh em mà công việc nhiều, làm ban đêm. Và đầu máy di chuyển rất là nhẹ nhàng. Đấy, rất nhẹ nhàng luôn. Hay có thể thả ra đi rất nhẹ nhàng. Đấy, khi mà được thì nó có 4 tuki cố định ở trong này, tuki để nó không gì và đè lên cái thành của dây trượt rất nhẹ nhàng. Và tính năng ưu việt của nó ấy, thì nó lại có thêm một cái bàn chắn thì khi mình cắt phôi nhôm thì nó không bị quá cứng, và mình chắn cứng của nó thì một cái góc độ nó chuẩn bị hơn ổn hơn. Tôi có thể tôi cho rồi em chích rồi. tôi có thể cho để khi các anh em muốn kiểm tra lưỡi ấy, cái dòng điện như cái kia là phải khởi động máy mình không thể tự động để mà kiểm tra lưỡi được, thì chúng tôi cải tiến hơn. Bây giờ chúng tôi có thể là cho ra lưỡi để khi không khởi động máy chúng tôi có thể cho ra lưỡi vào đây để tôi khóa cái trục lại để anh em kiểm tra lưỡi khi mà mình cắt lưỡi và mình cần đi để kiểm tra cái lưỡi có đúng phải là cái lưỡi tiêu chuẩn hay không. Đấy, ví dụ như là
có đúng là thương hiệu của công ty không đấy, mình có thể mình xem và qua bên kia mình xem bản đồ của lưới đấy. Xoay lưới rất nhẹ nhàng để kiểm tra từng góc độ lưới đấy, khi kiểm tra xong mình cho vào. Và tương tự như thế mình kiểm tra lưới đầu số 1. Đây là kiểm tra lưới đầu số 1. Em vặn cái cho trục xuống, vặn chặt cái trục